Đơn hàng hơn 10 củ của bạn khách Việt kiều ở Mỹ nha mọi người ơi. Và đơn của bạn Thiên Kim á, là mình dùng 4 cái thùng to như thế này mình quay á, mà nó còn tràn á mọi người. Và do là bạn Thiên Kim ở Mỹ á, cho nên là bạn có chia sẻ nếu mà bạn mua những cái em sushi này quá là nhiều á, thì tiền ship về bên Mỹ á, nó còn nhiều hơn cả là tiền sushi luôn. Nhưng mà bạn vẫn sẵn sàng mua luôn á. Mình nghe bạn nói như vậy á, thì mình rất là sót luôn. Nhưng mà tính đi tính lại á, thì Tết này bạn có về lại Sài Gòn á, cho nên là qua Tết á, thì bạn đem những cái thùng sushi này qua Mỹ á. Cho nên về chi phí vận chuyển qua Mỹ á, thì nó rất là đỡ khi mà bạn về Việt Nam rồi bạn đem qua bên đó. Và thùng đầu tiên á, thì mình gói cho bạn rất là nhiều sushi hộp luôn. Và do là quay cho các bạn xem á, cho nên là mình chưa có gói kỹ. Khi mà mình quay xong rồi á, thì mình sẽ gỡ những cái em sushi trong hộp ra và mình gói hộp riêng với lại là sushi riêng nha mọi người. Và thật ra cái đơn hàng của những bạn khách mua hàng siêu khủng bên mình á, là mình nhận giữ đơn cho các bạn đó lâu. Cho nên là mỗi đợt mà hàng mình về là các bạn đó mua một ít. Sau đó thì tới khoảng thời gian nào đó thì các bạn đó sẽ nói mình gửi hàng cho các bạn đó. Và thật ra ban đầu á, mình nghĩ đơn giản lắm mọi người. Mình nghĩ thì nếu mà khách mua xong rồi CK, coi như là khách đã mua cái đơn đó, nhưng mà khách muốn gửi mình thì khi nào mà khách muốn nhận á, thì mình gửi cho khách thôi. Chứ mình không hình dung được là khách mình lại đặt quá là nhiều như vậy luôn. Thì đợt trước có rất là nhiều bạn mua đơn khủng gửi ở bên mình. Gửi ở bên mình cho tới nỗi mà cái phòng của mình nó không có chỗ để luôn á. Và tới cái lúc mà khách mình kêu mình gửi đơn á, là ta nói ngán ngược luôn á mọi người. Tại vì nó quá là nhiều đi. Mà nếu mà gửi đơn cho khách á, là mình bắt đầu mình lấy ra mình soạn bao bì. Sau đó thì mình vào túi nè. Và thường những cái đơn bưu phẩm khủng á, là mình rất là muốn quay lại làm kỷ niệm luôn. Cho nên là mình còn phải quay video giống vậy nè. Rồi mình gói từng em từng hộp vào cái mút á mọi người, mình gói rất là kỹ luôn. Cho nên là một mình á, mình rất là ngán. Thì đợt trước có một bé em phụ mình á, cho nên mình rất là đỡ trong cái khoản gói hàng này. Và sau này á, thì mình rút kinh nghiệm, mình sẽ không có giữ đơn quá lâu nữa. Nếu mà các bạn mua đơn bên mình á, thì mình sẽ cố gắng chốt cho các bạn, sau đó thì gửi cho các bạn luôn. Trừ những trường hợp mà khách ở nước ngoài á, muốn làm mua dồn nhiều rồi gửi một lượt á, thì mình sẽ vẫn nhận giữ đơn cho các bạn đó. Còn những bạn ở Việt Nam á, thì mình sẽ không nhận giữ đơn quá lâu nữa. Và ok, mình cảm ơn bạn Thiên Kim rất là nhiều vì đã tin tưởng cũng như là ủng hộ shop của mình nha. Và các bạn nhớ là xem hết video để xem coi là mình tặng cái sushi nào cho bạn Thiên Kim nha.